Hôm nay em xin giới thiệu đến anh em dịch vụ mài lưỡi cắt nhôm bên công ty em nha. Mài bằng máy CNC, mài 4 cạnh. Chiếc máy này sẽ mài một cạnh nè anh em. Mài hoàn toàn tự động bằng máy mài CNC nha. Còn chiếc máy trong này sẽ mài 3 cạnh còn lại. Đây. Mài máy CNC ưu điểm là độ chính xác cực kỳ cao lưỡi sau khi mài sẽ cắt ngọt không bao via như lưỡi mới luôn. Trường hợp mà lưỡi cắt mình bị mẻ tầm 3 me, 4 me, 5 me thì mài lại thoải mái nha anh em. Đây, thông số lưỡi nè, lưỡi 120 răng, đã mài được 42 răng nè. Anh em nào đang có lưỡi cắt cần mài lại thì có thể liên hệ trực tiếp với số hotline em để phía góc dưới màn hình để được em tư vấn hỗ trợ nha.